biology, it is rare to see any studies that are as profound as ask conformity experiments in the 1950s. These experiments demonstrated that individuals often comply with group pressure, even when the group's view clearly contradicts visual evidence. In this modern world, researchers replace ask's original line-length task with a different visual judgment, which is identifying which color shade among several options is the same as the target sample. Through these experiments, they aim to illustrate the mechanism of social influence and perceptual conformity within a specific context. In every experiment session, there was one real participant and 5 confederates. These confederates were instructed to give predetermined answers during specific trials to pressure the real one into following them. The real participants was led to believe that all the other members were participants just like themselves. Chào mừng các bạn đã đến với lại buổi thí nghiệm ngày hôm nay. Thì đây là một bài kiểm tra về màu sắc. Thì chúng tôi sẽ đưa ra một cái màu sắc ở đây. Thì tí nữa các bạn sẽ chọn cái màu sắc nào nó gần giống với cái màu sắc nhất và đưa đáp án. Ok, các bạn đã hiểu hết bài thí nghiệm hôm nay chưa? Hiểu. Vậy thì chúng ta sẽ bắt đầu thí nghiệm. Câu hỏi đầu tiên. Đây là màu sắc của chúng tôi đưa ra. Thì các bạn hãy chọn trong bài bán ABC màu sắc nào là gần giống với màu sắc nhất. Thì cũng tương tự như câu hỏi thứ 1. Câu hỏi thứ nhất thì các bạn chọn trong đó bán ABC. B. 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 Ok, cảm ơn câu hỏi của các bạn. Câu hỏi tiếp theo. Mời các bạn đưa ra đáp án. Chúng ta sẽ qua câu hỏi tiếp theo. Mời các bạn đưa ra đáp án. C. C. Không C. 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 Câu hỏi số 5. Mời các bạn đưa ra đáp án. B. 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 Bạn chúng ta sẽ đến câu hỏi tiếp theo. Câu hỏi số 6. Mời các bạn đưa ra câu trả lời. C. C. C đúng không? C. C. Cảm ơn trả lời của bạn. Tới câu hỏi 7. Mời các bạn đưa ra đáp án. Cảm ơn câu trả lời. Tiếp theo tới câu hỏi số 8. Câu trả lời của bạn. B. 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 Cảm ơn câu trả lời của bạn. Tới câu hỏi số 9. Mời các bạn đưa ra câu trả lời. C. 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 Quả. C. C. Cảm ơn câu trả lời của bạn. Và câu hỏi cuối cùng. Câu hỏi số 10. Mời các bạn đưa ra đáp án. Một lần nữa đã tham gia thử nghiệm của chúng tôi thì chúng tôi muốn nói cho bạn biết là hầu hết các nhân vật tham gia cùng bạn trong thí nghiệm thì đã làm việc cùng chúng tôi. Thì đây chỉ là một cái nghiên cứu về sự tuân thủ xã hội thôi. Trời ơi, thì ra là vậy, hèn gì. Tôi thấy cái thiếu gì vậy? Vậy thì bạn có thể cho tôi biết được là những cái gì đã ảnh hưởng tới bạn khi mà mọi người đã đưa ra những cái câu trả lời sai thì nó ảnh hưởng như thế nào? Tôi nghĩ là mặc dù tôi biết câu trả lời đó sai, nhưng mà nếu mà nhiều người cùng trả lời một câu hỏi đó thì tôi nghĩ tôi nên trả lời theo những người đó, nếu không thì chắc là sẽ bị cô lập. Cảm ơn bạn đã trả lời Duy. Nếu mà không có thắc mắc gì thì các bạn, chúng ta sẽ bắt đầu thí nghiệm ngày hôm nay nha. Chúng ta sẽ đến với câu hỏi đầu tiên. Thì đây là màu sắc mà chúng tôi đã cung cấp cho các bạn. Thì các bạn chỉ cần tìm trong ABC cái màu nào là giống cái màu sắc này và đưa ra đáp án. Rồi, bây giờ mời các bạn đưa ra đáp án.
Cảm ơn các bạn. Chúng ta sẽ đến với câu hỏi số 3. Mời các bạn đưa ra đáp án. Cảm ơn các bạn. Đáp hỏi. Mời các bạn đưa ra đáp án. Cảm ơn các bạn. Đáp hỏi 5. Xin mời các bạn đưa ra đáp án. Cảm ơn các bạn. Chúng ta đến với câu hỏi số 6. Mời các bạn đưa ra đáp án. Cảm ơn các bạn. Câu hỏi số 7. Mời các bạn đưa ra đáp án. Cảm ơn các bạn. Tới câu hỏi số 8. Mời các bạn đưa ra đáp án. Cảm ơn các bạn. Tới câu hỏi số 9. Mời các bạn đưa ra đáp án. Cảm ơn các bạn. Câu hỏi cuối cùng, câu hỏi số 10. Mời các bạn đưa ra đáp án. Cảm ơn các bạn. Thí nghiệm như là kết thúc. Cảm ơn các bạn. Cảm ơn cảm ơn bạn đã tham gia trải nghiệm của chúng tôi. Thì tôi muốn cho bạn biết là hầu hết các người mà tham gia cùng bạn á, thì đó là những cá nhân trong cái nhóm của chúng tôi thì đã được làm việc cùng chúng tôi trước, nên thì đây chỉ là một cái thí nghiệm về cái sự nghiên cứu về sự tuân thủ xã hội thôi. Ồ vậy hả? Thì gì tôi thấy cái mọi người trả lời là giống như tôi biết mình đang thiếu sót cái gì đó. Vậy thì sau khi mà các bạn đã biết cái điều này á, thì bạn có bạn có muốn nói điều gì, thì ý là những câu trả lời của những người khác có ảnh hưởng tới câu trả lời của bạn hay là không? Bởi vì là tôi được yêu cầu viết trên giấy nên là tôi cảm giác là mình nên làm tốt phần của mình. Tôi chọn là viết những cái câu theo ý của tôi nghĩ, tôi muốn là mình viết những câu đúng. Tôi cảm giác như là nếu họ có trả lời sai thì cũng không ảnh hưởng tới tôi, tại vì tôi không phải đọc đáp án lên thì những người thí sinh khác cũng không có biết được tôi muốn nói gì. Câu hỏi đầu tiên thì đây là cái màu sắc mà chúng tôi sẽ cung cấp, thì trong đây ABC các bạn tìm ra được một cái màu sắc tương ứng với màu sắc nào? Và đây các bạn. Cảm ơn các bạn. Tới câu hỏi thứ hai cũng tương tự như câu hỏi thứ nhất. Mời các bạn đưa ra đáp án. Cảm ơn các bạn. Chúng ta sẽ đến với câu hỏi thứ ba. Mời các bạn đưa ra đáp án.
bạn đã tham gia thử nghiệm của chúng tôi thì chúng tôi muốn nói là những cái cá nhân mà tham gia thử nghiệm chung với bạn thì cũng đã được làm việc với chúng tôi. Thì đây chỉ là một cái nghiên cứu về sự tuân thủ, về cái tuân thủ xã hội thôi. Thì ra như vậy, em cũng không nghĩ là em nghĩ là em đã bỏ sót, em cứ nghĩ là em đã bỏ sót một cái gì đó. Vậy thì bạn có thể mô tả lại các điều mà đã ảnh hưởng tới bạn khi mà mọi người đều đưa ra các câu trả lời sai như vậy thì nó như thế nào? Lúc đầu thì em cũng khá là bối rối khi mà mọi người trả lời khác với em quá, nhưng mà sau khi xem kỹ lại các cái câu hỏi thì em nghĩ là em muốn chọn câu hỏi đó, em nghĩ là nó đúng nên là em vẫn chọn khác so với mọi người. Cảm ơn bạn đã tham gia phỏng vấn. Cảm ơn chị. Across all sessions, we collected data from 42 participants. Our results align strongly with the patterns demonstrated in the classic conformity studies. The majority of participants' responses remain correct, which is 64.3%. However, there was a significant conformity rate of 35.7%, where participants followed the actors' incorrect answers. The results reveal distinct individual differences. 12% of participants conformed in almost every trial, while 26% of the sample consistently resisted the majority opinion. The remaining participants conformed only in specific trials. When analyzing all clinical trials within the experimental group, approximately one-third of the total responses were incorrect. These errors were typically aligned with the incorrect consensus of the majority. Overall, 74% of the participants gave at least one incorrect answer across the 12 clinical trials. So these experiments highlight two forms of social influence. The first one is normative social influence. The second one is informational social influence. Normative influence occurs when an individual follows the group incorrect judgment to avoid rejection or disapproval, even when they know it is the wrong answer. In contrast, informational influence emerges when individuals look to others for guidance in situations where they feel uncertain. Like any other experiments, these results should be interpreted with an awareness of their limitation. So we have 5 limitations that we have spotted. First, the study lacks population representativeness due to sampling bias. The task used in the experiments lacks ecological validity and it does not fully reflect real-life situations. The research design is cross-sectional, capturing only a snapshot of behavior at a single point in time. We also have ethical concerns, particularly regarding the deception of participants and the potential psychological pressure involved. And finally, we have the study measured only public compliance without assessing the participants' internal private belief. So to combat this limitation, we have also developed our own future research direction. For example, in future research, we should focus on expanding and diversifying the participant sample. Furthermore, tasks used for the experiment should be designed to more closely resemble the real-life situations to improve ecological validity. And instead of a cross-sectional design, future studies could adopt a longitudinal approach to observe changes in conformity behavior over time and across diverse contexts. Ethically, future research should minimize the level of deception or incorporate psychological support and clear explanation sessions to mitigate participant stress. And finally, future studies should combine measures of both public compliance and private belief. This variation of the ask conformity model demonstrates that even when the stimuli and context change, the core psychological phenomenon remains intact. When surrounded by an anonymous majority, individuals often adjust their perceptions and decisions to align with the crowd, with the majority. We hope this study provides valuable insight into how social forces continue to influence perception, judgment, and behavior. And as long as humans interact in groups, conformity will remain a central force in understanding collective behavior.